Alors, le pneumothorax, c'est quelque chose de tout à fait étonnant parce qu'il y a un grand paradoxe. Et la majorité des pneumothorax sont des pneumothorax spontanés du sujet jeune. Et le paradoxe est une maladie qui ne pose aucun problème. Et pourtant, on va faire un traitement lourd et coûteux, on va hospitaliser les gens, on va faire des drainages, des arrêts de travail. Et finalement, tout ça repose sur beaucoup d'angoisse du médecin. Pas tellement du patient, mais du médecin. Alors que le patient va bien, on a une grosse image de pneumothorax et les gens, les médecins s'excitent et la majorité de la morbidité du pneumothorax vient de la iatrogénie. Ừ. Thế thì trong phần về tràn khí màng phổi thì nó có rất nhiều cái phần đáng ngạc nhiên, tức là nó có cái nghịch lý lớn trong phần tràn khí màng phổi. Thì nó là bệnh lý lành tính, thường gặp trên những người trẻ. Tuy nhiên thì cái phần điều trị nó khá là nặng nề và tốn kém, ví dụ như là bệnh nhân phải nhập viện này, phải đặt dẫn lưu này, nghỉ việc này, rồi đôi khi thì những cái bệnh những cái phần mà điều trị liên quan tới tràn khí màng phổi đôi khi nó do cái sự lo lắng của bác sĩ, chính xác là sự lo lắng của bác sĩ nhiều hơn là sự lo lắng của bệnh nhân, bởi vì là nhiều bác sĩ nói rằng là họ hơi lo lắng bởi vì khi mà bệnh nhân di chuyển hoặc bệnh nhân gắng sức nó có thể làm cái tràn khí tăng lên. Alors, en fait, il y a de l'angoisse parce que certains pneumothorax peuvent être très graves, mais tous les pneumothorax ne sont pas très graves. Donc, il faut bien déterminer, comme d'habitude, quand on parle d'une maladie, exactement comme auparavant, il faut connaître les stades de la maladie, les causes de la maladie, pour pouvoir différencier ceux qui vont évoluer favorablement de ceux qui ne vont pas évoluer favorablement. Thế thì đúng là cái sự lo lắng này thì thường là nó do một số trường hợp cái tràn khí màng phổi nó khá là trầm trọng, tất nhiên là một số trường hợp thôi chứ không phải trong tất cả các trường hợp. Thế thì giống như tất cả các bệnh lý khác thì mình sẽ xuất phát về việc là định nghĩa cái bệnh lý này như thế nào, đúng không ạ, và tìm hiểu về các nguyên nhân của bệnh lý này cũng như là các cách điều trị của bệnh lý này. Alors, la définition du pneumothorax, vous la connaissez, hein, c'est l'air dans la cavité pleurale. Et on va distinguer tout de suite trois grands types de pneumothorax. Le pneumothorax spontané, le pneumothorax iatrogène et le pneumothorax traumatique. Thì về định nghĩa của tràn khí màng phổi thì các bạn biết rồi, nó là sự có mặt của khí trong khoang màng phổi, đúng không ạ? Và có 3 tip mà lớn của tràn khí màng phổi mà mình sẽ xem ngay sau đây, đấy là tràn khí màng phổi tự phát, thứ hai nữa là tràn khí màng phổi do những cái tai biến y khoa, và thứ ba là tràn khí màng phổi sau chấn thương. Dans les pneumothorax spontanés, on va différencier le pneumothorax primitif, qui est généralement le pneumothorax spontané du sujet jeune, et ça, il n'est jamais grave. Jamais, jamais, jamais. Thế thì trong phần tràn khí màng phổi tự phát, thế thì nó có cái nhóm là tràn khí màng phổi tự phát nguyên phát. Thế thường là những cái nhóm này nó không có quá trầm trọng. Đó. Nó gần như là không có trầm trọng. Dans le pneumothorax secondaire, il est secondaire à une pathologie pulmonaire qui peut ne pas être connue auparavant, d'où l'importance d'avoir une radio, mais qui peut compliquer l'évolution d'une maladie connue. Et c'est le cas de toutes les maladies, qu'elles soient obstructives ou restrictives, la BPCO, l'emphysème, les pneumopathies infiltrantes diffuses. Thế thì cái tràn khí màng phổi tự phát thứ phát thì thường là nó trên một cái nền bệnh lý phổi đã biết từ trước. Đó. Thì ví dụ như là những cái bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, hoặc là những cái trường hợp mà giãn phế nang, hoặc là có những cái bệnh phổi lan tỏa khác. Dans ces cas-là, en effet, comme il peut y avoir déjà de base une insuffisance respiratoire, s'il y a un pneumothorax, là, ça peut être sévère. Thế thì chúng ta biết ở đây những cái trường hợp mà một cái trường hợp mà tràn khí màng phổi trầm trọng á, đấy là chính là cái tràn khí màng phổi trên cái bệnh mô bào X này. Le pneumothorax iatrogène, hein, à la suite d'une ponction thoracique. Alors quand c'est la plèvre, vous savez que l'échographie annule quasiment complètement le risque de pneumothorax grâce au repérage écho. Mình xin lỗi cho mọi người, tức là cái phần mà Dr. Jin có nói là tràn khí màng phổi trầm trọng đó, đấy là cái nhóm tràn khí màng phổi tự phát thứ phát này, chứ không phải là trên mỗi nhóm mobile X, xin lỗi mọi người. Thứ hai là là nhóm mà tràn khí màng phổi do iatrogeny, tức là những cái tai biến y khoa, nó có thể đến từ những cái việc thăm dò, ví dụ như là chọc dịch này, sinh thiết xuyên thành, vân vân. Enfin, dans les traumatiques, vous pouvez avoir traumatisme fermé, traumatisme ouvert. Et un des problèmes du pneumothorax traumatique, surtout quand le traumatisme est violent, c'est toute l'association des ruptures, des contusions pulmonaires et d'autres ruptures. Et je crois me souvenir malheureusement qu'au Vietnam, avec la circulation en deux roues assez intense, cette étiologie est malheureusement assez fréquente.
Đó thì chấn thương tức là tràn khí màng phổi nhóm thứ ba là cái tràn khí màng phổi mà sau chấn thương nó có thể là chấn thương ngực kín hoặc là ngực hở. Đó tức là do nó gãy các cái xương sườn và nó có thể gây ra các cái vết thương ở thành ngực. Thì cái nhóm này ở Việt Nam cũng có vẻ rất là phổ biến. Donc, dans toute la description qu'on va faire, on va surtout se concentrer sur cette première partie qui est le pneumothorax spontané du sujet jeune pour avancer un petit peu là-dessus. Đó thì chúng ta sẽ xem cái nhóm mà tràn khí màng phổi tự phát nguyên phát thường gặp ở những cái người trẻ. Đó thì chúng ta sẽ xem vì nó rất thường gặp. Donc, c'est relativement fréquent. Et ce qui est intéressant, c'est surtout de voir les facteurs de risque de ce pneumothorax. On sait que le tabac favorise la survenue du pneumothorax. Actuellement, chez nous en tout cas, le cannabis joue un rôle majeur. On a près de 80% des pneumothorax qui surviennent chez des fumeurs de cannabis. Thế thì chúng ta sẽ xem xét những cái yếu tố nguy cơ của tràn khí màng phổi. Thì số 1 thì là hút thuốc, thì ở đất nước của tôi cũng vậy. Thứ hai nữa là sử dụng cannabis. Thì sử dụng cannabis thì nó là một trong những cái yếu tố nguy cơ lớn này của tràn khí màng phổi, nó chiếm khoảng tầm 80% tràn khí màng phổi. On parle du morphotype marfanoïde, c'est-à-dire des gens qui sont grands et minces, mais malheureusement le pneumothorax peut aussi survenir chez les petits gros. Thì thường thứ ba đã là những cái bệnh nhân mà có hội chứng mắc phăng, tức là ở những người mà có cái hình thái, có bất thường về hình thái rất là cao và gầy. Tuy nhiên thì nó cũng không phải là nhóm quá lớn. Il y a des facteurs familiaux. On a parlé aussi des rôles de pression atmosphérique. Thứ tư là những cái nhóm mà có yếu tố gia đình và liên quan tới khí hậu. Et puis, surtout sur de la fausse physiopathologie, on a beaucoup parlé du rôle de l'effort, mais le pneumothorax spontané n'est pas lié à l'effort. Plus de 85% des pneumothorax surviennent au repos. Donc, il faut arrêter le repos. Đó, thế thì chúng ta nói rất nhiều về cái việc là tràn khí màng phổi liên quan tới những cái hoạt động gắng sức. Tuy nhiên rằng là nó không phải là có sự liên quan quá mức giữa, tức là nó không có sự liên quan giữa tràn khí màng phổi và gắng sức, bởi vì 85% những trường hợp tràn khí màng phổi thì xuất hiện lúc nghỉ ngơi, thì chúng ta không thể ngừng nghỉ ngơi được. Alors, les signes cliniques, qu'est-ce que l'on va avoir? On va avoir, c'est avant tout la douleur thoracique. Elle est brutale, elle est latéralisée du côté atteint, elle irradie à l'épaule. Đó, thuộc về phần triệu chứng lâm sàng thì chúng ta thấy là các cái triệu chứng hay gặp ở đây, thứ nhất là đau ngực, thường là đau ngực một bên và lan lên vai, và khởi phát rất là đột ngột. La dyspnée, là aussi apparition brutale. Triệu chứng khó thở thường cũng xuất hiện một cách đột ngột. Mais le plus souvent, ces signes en fait apparaissent brutalement et s'atténuent assez vite. En quelques heures, la situation s'améliore, même s'il persiste. Thường thì là các cái triệu chứng nó có thể xuất hiện một cách đột ngột, nhưng mà sau đấy bệnh nhân sẽ có sự thích nghi, tức là các triệu chứng nó sẽ có thể cải thiện một chút, nhưng mà nó sẽ kéo dài, nó sẽ còn mãi như thế. Les signes cliniques, vous les connaissez, hein, on peut avoir une diminution de l'ampliation thoracique, un tympanisme, une diminution des vibrations vocales et du murmure vésiculaire. Mais ces signes ne sont pas très sensibles et on a souvent des pneumothorax avec un examen clinique strictement normal. Đó thì các cái triệu chứng thực thể thì các bạn cũng đã biết rồi, tức là mình nhìn thấy cái lồng ngực nó giảm di động này, rồi gõ vang này, sờ thì rung thanh giảm và nghe thì giảm thiểu năng giảm. Tuy nhiên thì phần triệu chứng thực thể này nó không phải là lúc nào cũng đặc hiệu, lúc nào cũng nhạy, và có rất nhiều những trường hợp là tràn khí màng phổi mà các bạn khám thực thể sẽ thấy bình thường. Alors, comme d'habitude, hein, quand une pathologie touche un organe vital, il faut immédiatement chercher les signes de gravité et des facteurs de risque qui vont faire que le pneumothorax risque d'être plus sévère. Donc sur le terrain, c'est bien sûr l'existence d'une maladie respiratoire sous-jacente. Un insuffisant respiratoire sous oxygène qui fait un pneumothorax, ça va toujours être plus grave que le jeune. Il y a un pneumothorax sous ventilation assistée. Comme c'est une pression positive, ça va toujours être plus grave. Thế thì khi mà mình xem xét một bệnh lý thì bao giờ mình cũng phải xem xét các cái yếu tố nó làm nặng bệnh, tức là các cái yếu tố nguy cơ làm cho tình trạng nó nặng lên. Thì trên nền những cái bệnh nhân mà có bệnh lý phổi nền từ trước, hoặc là những bệnh nhân cần phải hỗ trợ oxy hoặc thông khí hỗ trợ thở máy chẳng hạn, thì những cái trường hợp đấy thì bệnh nhân sẽ có nguy cơ tràn khí màng phổi nặng hơn những cái bệnh nhân không có các tình trạng này.
Il y a des signes de gravité sur la présentation du pneumothorax. Si le pneumothorax est bilatéral, ça reste extrêmement rare. S'il a des brides, il y a un risque de rupture. Et si on a un hydropneumothorax spontané qui évoque la possibilité d'un hémopneumothorax. Tràn khí màng phổi, tức là những cái triệu chứng nặng dựa trên cái thể tràn khí màng phổi thì thường là một là tràn khí màng phổi cả hai bên, tuy nhiên nó rất là hiếm. Thứ hai nữa là đứt dây chằng màng phổi. Và thứ ba nữa là những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi kèm theo là chảy máu màng phổi. Enfin, comme d'habitude dans l'examen thoracique, on va toujours rechercher des signes de détresse respiratoire avec le tirage, la polypnée, le retentissement hémodynamique, la cyanose, l'hypoxie, tous ces éléments nécessitant un traitement d'urgence. Mais je vous rappelle, les signes de détresse respiratoire sont exceptionnels dans le cas d'un pneumothorax spontané du sujet jeune. Giống như tất cả các cái bệnh lý hô hấp khác thì chúng ta phải đi tìm kiếm những cái dấu hiệu nặng, tức là những cái dấu hiệu gây ra tình trạng suy hô hấp. Thì ví dụ như là những trường hợp bệnh nhân thở nhanh này, co kèo cơ hô hấp, rối loạn huyết động này, tím này, vân vân. Thì những cái trường hợp nặng đấy, tôi nhắc lại với các bạn là thường những cái trường hợp nặng đấy thì nó sẽ xảy ra trên những cái trường hợp mà tràn khí nhiều và mình phải can thiệp. Alors les signes radiologiques, c'est l'hyperclarté périphérique, mais ce n'est pas suffisant. C'est l'hyperclarté périphérique séparée du reste du poumon par le liseré capillaire qui correspond à la plèvre viscérale. Et ça permettra de faire la différence des hyperclartés périphériques de l'emphysème. Thì những cái dấu hiệu ở trên X-quang đấy là chúng ta sẽ nhìn thấy cái vùng tăng sáng ở ngoại vi và cái phần nhu mô phổi nó sẽ bị chia cắt bởi một cái đường viền mao mạch, chính là lá tạng của màng phổi. La radio doit être faite en inspiration. Il ne faut pas faire des radios en expiration. Voilà un pneumothorax. Alors on nous appelle en disant c'est un pneumothorax compressif. En fait, pas du tout, parce que la radio sans expiration est normale. En fait, en expiration, le poumon normal se vide, le poumon pathologique reste plein, donc il y a une attraction du médiastin vers le côté sain, mais en inspiration, le médiastin est parfaitement en place. Donc il ne faut pas faire de radio en expiration. Thì người ta thấy rằng là trong những cái trường hợp mà X quang ngực ở thì hít vào á, thì tức là một số trường hợp thì người ta khuyến cáo cái X quang ngực ở thì hít vào vì nó sẽ giúp cho mình nhìn rõ hơn những cái tổn thương phổi, tức là gì, tức là cái phần nhu mô phổi lành ấy thì nó vẫn nở ra bình thường, nhưng mà cái phần nhu mô phổi bị bệnh thì nó gần như nó không nở ra và nó bị cởi phía xuống phổi đó. Tuy nhiên thì cái phần những cái trường hợp này nó không quá được khuyến cáo, bởi vì là tức là cái phần mà X quang ngực trong thì thở ra thì nó không quá được khuyến cáo, mà người ta khuyến cáo chụp X quang trong thì hít vào đó, bởi vì cái thì hít vào thì giống như cái phim X quang bên trái á, thì nó sẽ giúp cho mình nhìn thấy rõ hơn, tức là cái tổn thương tràn khí màng phổi. Còn trong trường hợp mà X quang trong thì thở ra thì nó không giúp cho mình đánh giá cái tổn thương này đó. Alors, on va apprécier tout de suite l'étendue du pneumothorax. Et vous voyez ici qu'il y a un pneumothorax qui est partiel, ici un pneumothorax qui est complet. Donc, on va repérer le liseré capillaire qui est au sommet pour voir cette différence. Thì thứ hai nữa là dựa trên cái phần mà bóc tách, cái mức độ bóc tách của lá thành và lá tạng màng phổi, thì cái hình như là X-quang bên tay trái mọi người nhìn thấy, tức là những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi một phần đó, thì cái đường viền mao mạch này nó chỉ tách ra một phần thôi, còn bên phải thì gần như là tràn khí màng phổi toàn bộ. Alors, sur l'abondance du décollement, il y a eu beaucoup de choses qui ont été écrites, il y a eu plein de critères qui ont été proposés. Pour l'instant, aucun ne fait l'unanimité parce que finalement, on va s'apercevoir très vite que l'abondance n'est pas corrélée à la clinique. Et ce qui prime dans le choix du traitement du pneumothorax, c'est le retentissement clinique. Đó, thì ở trên để đánh giá cái mức độ tràn khí màng phổi thì người ta thấy rằng là nó không có cái sự tương xứng giữa cái mức độ màng phổi, mức độ tràn khí màng phổi và các triệu chứng lâm sàng đó. Thế thì thường là nó không quá tương xứng như vậy, nên người ta phải sử dụng rất nhiều các cái chỉ số khác để đánh giá cái mức độ tràn khí màng phổi. Alors, je vous donne quelques exemples. C'est l'index de Light sur le pourcentage de décollement. Tôi sẽ đưa ra một số cái ví dụ như người ta sử dụng cái chỉ số Light ở trên chụp X-quang để đánh giá cái mức độ tràn khí. Et là, on voit sur ce pneumothorax qu'il est petit avec un décollement faible. Đó, thì ở đây mọi người nhìn thấy là cái mức độ tràn khí màng phổi ở đây thì thường là nó ít thôi.
Il y a eu les recommandations de la société britannique, la British Thoracic Society et de l'American Thoracic Society qui ont été faites, proposant tous deux des critères différents. L'un, c'est un décollement c'est important quand le décollement au sommet est de plus de 4 cm. Pour les Anglais, c'était important quand le décollement latéral est plus de 2 cm. Thì ở đây có cái tiêu chuẩn của Hội lồng ngực Anh, thì người ta thấy là cái mức độ mà tràn khí màng phổi nhiều đây là khi mà có cái độ rộng của lớp khí nó trên 2 cm, nhưng mà đối với Hội lồng ngực Hoa Kỳ thì cái chỉ số này nó lại cao trên 4 cm, tức là nó rất là khác nhau giữa hai tiêu chuẩn này. Probablement celui qui est actuellement le plus fiable sur l'évaluation du volume, c'est ce qu'on appelle la méthode de Collins. Et vous voyez que c'est une méthode avec un calcul arbitraire et de manière très claire. Dès qu'il y a des calculs à faire en médecine, on ne les fait pas et on n'utilise quasiment jamais ce critère qui n'est utilisé que pour les études. Đó, thì có một cái phương pháp khác nữa, đấy là người ta sử dụng để đánh giá cái thể tích của lớp khí. Người ta sử dụng cái phương pháp Collins, tức là người ta áp dụng cái này để đánh giá cái thể tích khí toàn bộ. Đó. Alors, le diagnostic différentiel, je vous l'avais évoqué tout à l'heure sur la radio. Vous voyez ici qu'il y a une hyperclarté périphérique qui est très importante, donc on peut croire à un pneumothorax. Cependant, vous voyez ici qu'il y a des structures pulmonaires et il n'y a pas de différence, il n'y a pas le liseré capillaire qui sépare l'hyperclarté du reste du poumon. C'est donc plutôt un emphysème qui est confirmé par le scanner thoracique. Đó. Thì trong phần chẩn đoán phân biệt này thì cái đầu tiên mà mọi người phải chú ý đến, tức là những cái trường hợp hình ảnh mà mọi người không thấy có cái vân phổi ở phía trong và một cái phần mà tăng sáng ngoại vi của nhu mô phổi. Tuy nhiên mọi người sẽ không quan sát thấy cái đường viền mao mạch, thì đây là một cái trường hợp gần như chắc chắn của một cái bóng kén khí ở phổi. L'autre petit diagnostic différentiel qu'il faut avoir en tête quand il y a un jeune homme qui arrive, qui est grand et mince et qui a une douleur thoracique, on peut voir un minime pneumothorax ici. En fait, c'est symétrique et cette petite ligne correspond au liseré graisseux sous-pleural hypertrophié. Thứ hai là những cái trường hợp mà ví dụ như một bệnh nhân nam giới chẳng hạn, cao lớn, người ta vào viện khám vì một trường hợp đau ngực, chụp phim lên thì các bạn có thể thấy một cái hình ảnh giống như là tràn khí màng phổi nhưng mà lại đối xứng hai bên như thế này. Thì đây không phải là trường hợp tràn khí màng phổi mà có thể chỉ là lớp mỡ ở dưới vùng đỉnh phổi thôi. Alors on avait parlé des facteurs de risque de thorax grave. Eh bien, vous voyez ici les signes radiologiques. Vous avez sur la gauche un pneumothorax bilatéral et on imagine bien chez ce patient qui doit avoir un peu mal à respirer. Khi chúng ta nói về các cái dấu hiệu nặng của tràn khí màng phổi thì dĩ nhiên ví dụ như trên CVIC của anh ạ, thì tràn khí màng phổi hai bên như này như lúc nãy chúng ta vừa nói, thì đó là một trong những cái dấu hiệu nặng của tràn khí màng phổi. Et de ce côté-là, vous voyez que en fait, le poumon n'est pas complètement décollé, il reste accolé sur une bride et le risque c'est que si ça tire un petit peu plus, la bride peut se rompre avec la survenue d'un saignement. Đó, thì thứ hai nữa là những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi do đứt dây chằng màng phổi như thế này, tức là cái phần nhu mô phổi nó không bị xẹp toàn bộ, nó không bị xẹp toàn bộ giống như tràn khí tự do kia, mà nó vẫn còn một phần dính co kéo với cái dây chằng màng phổi. Và những trường hợp này thì nó nặng bởi vì là nó sẽ thường kèm theo chảy máu màng phổi. Et donc vous voyez ici, quand vous avez un hydropneumothorax de cette manière, eh bien il faut craindre que ce soit une bride qui se soit rompue et donc de penser que c'est un hémothorax. Mais attention, l'hémothorax ne sera diagnostiqué que par la ponction pleurale. De temps en temps, on a des pleurésies qui sont révélées par des hydropneumothorax. Thứ hai là những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi nhưng mà lại có mức nước hơi như thế này, thì những cái trường hợp mà ví dụ như là đứt dây chằng màng phổi thì thường có tràn khí màng phổi kèm theo là tràn máu màng phổi. Nhưng mà chúng ta chú ý rằng là tràn máu màng phổi thì phải được khẳng định chẩn đoán bằng cách chọc dịch màng phổi. Đó, và chúng ta chú ý là một số những trường hợp mà viêm màng phổi chẳng hạn nó cũng có thể gây ra cái tình trạng này. Et attention, vous voyez ici sur cette radio qu'il y a aussi un niveau hydroaérique, donc il y a un hydropneumothorax. Mais là, c'est une réaction pleurale minime à un pneumothorax qui est tout à fait physiologique. Donc ça, ce n'est pas quelque chose d'inquiétant. Và chúng ta cũng cần phải chú ý những cái trường hợp mà ví dụ như cái phim bên phải này, thì những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi nó có cái quá trình viêm màng phổi sinh lý
thì nó sẽ gây ra một cái lớp dịch màng phổi sinh lý như thế này. Và nó có cái mức nước hơi, nhưng không phải là tất cả mọi trường hợp đều là đều là những cái trường hợp tràn dịch tràn khí màng phổi. Mình phải chú ý để phân biệt. Donc en pratique, sur l'évaluation et les facteurs de gravité, si on fait une évaluation pragmatique, finalement, eh bien, on peut déjà partir un peu du principe que si c'est un pneumothorax complet, il faut mieux traiter. Si c'est un pneumothorax partiel, bon, on se contente d'une surveillance. Thế thì để đánh giá thì tất nhiên là mình phải xem xét cái mức độ các cái yếu tố làm nặng, tức là các cái yếu tố nặng của tràn khí màng phổi, và mình phải xem xét cái mức độ tràn khí màng phổi. Ví dụ như tràn khí màng phổi toàn bộ thì dĩ nhiên là mình phải can thiệp. Còn những trường hợp mà tràn khí màng phổi không toàn bộ, một phần thôi, thì mình sẽ có thể cân nhắc theo dõi. Alors, quand on reprend les recommandations internationales les plus récentes, et en particulier celle de l'European Respiratory Society de 2015, finalement, ces évaluations de l'abondance de pneumothorax apparaissent très peu intéressantes, parce que ce qui compte le plus, c'est les symptômes et en particulier l'importance de l'essoufflement. Thì những cái khuyến cáo điều trị của Hội hô hấp châu Âu năm 2015 thì nó có rất là nhiều cái lợi ích. Thì cái khuyến cáo điều trị này nó giúp đánh giá cái mức độ của tràn khí màng phổi, cũng như là đánh giá cái triệu chứng khó thở của bệnh nhân. Donc, il faut traiter tout pneumothorax responsable d'une détresse respiratoire, bien sûr, mais je vous rappelle que dans le pneumothorax spontané du sujet sain, c'est tout à fait exceptionnel. Tuy nhiên thì những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi, những cái trường hợp tràn khí màng phổi mà trên nền những cái bệnh nhân mà có bệnh phổi từ trước, thì giống như tôi vừa nói với các bạn ấy, thì thường là cái nhóm này nó khá là nặng và nó là trường hợp ngoại lệ. On ne traite pas un pneumothorax partiel asymptomatique. Thường thì chúng ta sẽ không có cái điều trị can thiệp gì đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân tràn khí màng phổi một phần mà không có triệu chứng. Et la tendance actuelle, c'est de dire qu'un pneumothorax complet, plutôt de petite abondance, asymptomatique, peut être surveillé. On n'a pas obligatoirement besoin de le traiter. Những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi toàn bộ, và có thể, tức là tràn khí màng phổi toàn bộ, cái số lượng nó có thể tương đối, nhưng mà bệnh nhân không có triệu chứng, thì mình cân nhắc cái việc là sẽ theo dõi và không có can thiệp xâm lấn, không có can thiệp điều trị. Alors, il y a toujours un débat sur la place de l'échographie. Ce qui est important à se rappeler, c'est que dans un premier épisode de pneumothorax, il faut toujours une imagerie conventionnelle initiale, parce que pour différencier un pneumothorax spontané primitif d'un pneumothorax spontané secondaire, il faut bien sûr avoir une imagerie thoracique qui va nous dire si oui ou non il y a une pathologie pulmonaire sous-jacente. Thế thì chúng ta phải luôn luôn là chụp phim ngực của bệnh nhân để đánh giá ban đầu, bởi vì cái phim chụp phổi của bệnh nhân này nó sẽ giúp trả lời cho chúng ta xem là cái trường hợp tràn khí này của bệnh nhân là trường hợp tràn khí màng phổi nguyên phát, hay liệu có kèm theo các cái bệnh lý khác về phổi hay không. Et donc, vous voyez, chez ce patient qui est un jeune homme qui arrivait avec un pneumothorax spontané, il en avait les signes. On aurait pu faire une écho montrant que c'était un pneumothorax spontané, mais bien sûr, il faut faire une radio qui montre qu'il y a des anomalies multiples dans le parenchyme pulmonaire. Et en fait, il avait une mucoviscidose révélée il avait par exemple une dilatation des bronches révélée par le pneumothorax. Đó thì đây là hình ảnh tràn khí màng phổi của một bệnh nhân nam trẻ. Bệnh nhân đến viện với các triệu chứng của tràn khí màng phổi thì rõ, nhưng khi mà chúng ta chụp phim X-quang lên thì chúng ta thấy là bệnh nhân có các cái tổn thương phổi, và cái hình ảnh X-quang của bệnh nhân thì giúp cho chúng ta thấy rằng là đây là một bệnh nhân mà có giãn phế quản kèm theo là tràn khí màng phổi. Quand on va proposer un traitement à ces patients, il faut avoir deux idées dans la tête. Il va y avoir un traitement immédiat qui consiste à évacuer l'air de la plèvre, de la cavité pleurale. Est-ce qu'il faut le faire et avec quelle méthode? Et puis, il va y avoir une réflexion sur finalement le risque de pneumothorax et la récidive. Est-ce qu'il faut traiter d'emblée pour éviter la récidive? Est-ce qu'elle est si fréquente que ça? Et comment éviter la récidive? Thế thì khi mà điều trị của bệnh nhân thì chúng ta phải đặt ra trong đầu hai vấn đề. Thứ nhất là dẫn lưu khí để làm chống khoang màng phổi bằng cách nào, như thế nào. Thứ hai là chúng ta phải cân nhắc cái việc điều trị tránh tái phát của bệnh nhân ngay lúc đó, hay là sau đó chúng ta lựa chọn phương pháp nào. Alors, pour faire la discussion de l'évacuation de l'air, qui faut-il traiter?
eh bien, il faut en effet proposer un drainage en urgence d'emblée si vous avez une détresse respiratoire, un pneumothorax bilatéral ou un hémopneumothorax ou des brides. Thì những cái trường hợp mà điều trị dẫn lưu màng phổi cấp cứu thì đấy là những trường hợp mà như là trường hợp bệnh nhân có triệu chứng suy hấp, hoặc những trường hợp bệnh nhân tràn khí màng phổi hai bên, hoặc những trường hợp bệnh nhân tràn máu màng phổi, tràn khí tràn máu màng phổi do đứt dây chằng màng phổi. À côté de ça, on peut proposer une évacuation de l'air et on verra comment est-ce qu'on peut le faire sur des pneumothorax symptomatiques, mais attention, les symptômes, c'est l'essoufflement. La douleur, ce n'est pas un symptôme qui justifie l'évacuation de l'air, hein, c'est l'essoufflement. Et sur un pneumothorax complet, ça c'est encore en discussion, mais si c'est un pneumothorax complet avec une atelectasie du poumon, dans ces cas-là, il vaut mieux évacuer l'air. Thứ hai là những cái trường hợp mà bên cạnh đó thì chúng ta phải cân nhắc những cái trường hợp mà chúng ta sẽ hút khí, tức là chúng ta làm rỗng khoang màng phổi bằng cách hút khí ở những trường hợp mà bệnh nhân có triệu chứng, ví dụ như là những trường hợp mà bệnh nhân có khó thở, hoặc là những trường hợp mà bệnh nhân, tức là những cái trường hợp mà bệnh nhân có cái triệu chứng đi kèm đó, thì chúng ta phải chọc hút khí để giải phóng khoang màng phổi, hoặc những trường hợp mà bệnh nhân tràn khí màng phổi toàn bộ. Et donc les autres, on peut se contenter de les surveiller avec les patients qui sont avec un pneumothorax partiel ou complet de petite abondance, asymptomatique. Dans ces cas-là, une surveillance simple suffit et ce n'est pas la peine de se précipiter sur des gestes qui peuvent avoir des complications. Thế thì những trường hợp mà chúng ta sẽ cân nhắc theo dõi là những trường hợp mà những trường hợp bệnh nhân không có triệu chứng, hoặc những trường hợp mà bệnh nhân tràn khí màng phổi một phần, hoặc có thể trường hợp tràn khí màng phổi toàn phần nhưng ở mức độ ít. Đó, thì chúng ta hãy cân nhắc theo dõi, bởi vì những cái can thiệp ở đây thì có thể đem lại cái nguy cơ nhiều hơn lợi ích. Alors je commence par la fin, hein. La surveillance, comment ça se fait? Ça se fait pas à l'hôpital, ça sert à rien. C'est un retour à la maison. Est-ce qu'il faut un arrêt de travail? On a vu qu'il n'y avait pas de relation avec l'effort. En pratique, on a quand même tendance, à cause un peu de la douleur, d'arrêter les patients qui ont un travail manuel ou qui font des efforts importants. Mais par exemple, un étudiant qui est en train de passer ses examens, il n'y a aucune raison de le laisser à la maison. Il peut aller passer ses examens sans problème. On peut marcher, on peut se balader. Voilà, faut limiter les efforts, mais ce n'est pas la peine de rester à la maison au lit sans bouger. Et puis on fait une... Thế để theo dõi thì dĩ nhiên là không cần thiết là bệnh nhân phải nằm tại viện để theo dõi, mà bệnh nhân có thể về nhà. Dĩ nhiên là bệnh nhân nghỉ ngơi không làm việc, tuy nhiên thì không phải là bệnh nhân không có làm cái gì hết mà cứ nằm ở giường để theo dõi, mà bệnh nhân có thể đi bộ hoặc là đi lại nhẹ nhàng để hoạt động ở nhà, chứ không phải là cứ nằm ở giường và nghỉ ngơi trên giường. Et je vous rappelle que le pneumothorax spontané du sujet jeune, s'il n'a pas de signe de détresse initiale, il n'aura pas de signe de détresse après. Ce n'est pas la peine de le voir tous les jours. On le revoit au 7e jour pour vérifier que ça se récolle bien. Et entre-temps, bien sûr, il a les consignes pour revenir si jamais il se trouve plus essoufflé, mais ça reste exceptionnel. Những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi tự nhiên nguyên phát ở những người trẻ thì mà không có triệu chứng khó thở, hoặc là không có những cái dấu hiệu suy hấp, thì không cần thiết là phải khám hoặc kiểm tra hàng ngày, mà bệnh nhân có thể khám để đánh giá lại sau 7 ngày để đánh giá cái mức độ của tràn khí màng phổi. Tuy nhiên là dĩ nhiên là những trường hợp mà bệnh nhân có các triệu chứng khác, những trường hợp mà bệnh nhân đau ngực và khó thở thì nó là những cái triệu chứng ngoại lệ khác, thì bệnh nhân cần đến khám. Alors maintenant, on va parler des méthodes pour évacuer l'air. On peut faire une exsufflation qui consiste juste à l'aiguille ou avec un petit cathéter. On enlève l'air, mais on ne laisse rien en place. Une fois que le poumon est recollé, le patient repart. Chúng ta sẽ nói ở đây các cái phương pháp để hút khí. Ví dụ như là có thể chọc hút khí bằng một cái kim nhỏ, hoặc là đặt catheter, tức là để dẫn lưu màng phổi với những cái ống dẫn lưu nhỏ. La deuxième façon, c'est de faire un drainage thoracique par un petit drain thoracique, mais ça nécessite une hospitalisation. Đôi khi những cái trường hợp mà các bạn đặt dẫn lưu màng phổi với những cái ống dẫn lưu nhỏ thì cần thiết là bệnh nhân phải nhập viện. Et ce que l'on développe de plus en plus maintenant, c'est un drainage, mais avec une prise ambulatoire, c'est-à-dire qu'on pose un drain qu'on met sur une valve anti-retour et le patient rentre à sa maison. Je vous rappelle que c'est une maladie bénigne. Et hospitaliser pendant une semaine un patient qui ne se plaint de rien, c'est toujours
inutile. Thì bây giờ chúng ta đang đặt ra một cái phương pháp điều trị, đấy là chúng ta đặt dẫn lưu màng phổi cho bệnh nhân với các ống dẫn lưu và ngoại trú, và sau khi đặt ở dẫn lưu xong thì bệnh nhân có thể quay về nhà và theo dõi ở nhà, sau đánh giá lại sau khoảng 7 ngày chẳng hạn. Đó. Et le message fondamental, c'est de rappeler qu'il ne faut pas drainer avec un gros drain thoracique. Il n'y a plus aucune indication à mettre un drain thoracique de taille conventionnelle. C'est des drains de moins de 16 French qu'il faut mettre. Au-delà, ça crée des douleurs, ça crée des complications et ça ne sert à rien. Ở đây tôi phải nhắc lại rằng là chúng ta sẽ không đặt những cái dẫn lưu màng phổi với ống dẫn lưu lớn, bởi vì nó không có đem lại cái lợi ích nhiều hơn nguy cơ, như là nó làm cho bệnh nhân đau hơn, có nhiều nguy cơ chảy máu hơn, và nó không có đem lại cái hiệu quả gì cả. Alors, on va passer un petit peu vite sur ces deux-là. Sur l'exsufflation, on peut faire soit une exsufflation à l'aiguille, soit en mettant un petit drain en place qu'on retire à la fin de l'exsufflation. Thì chúng ta sẽ đi nhanh cái phần này, tức là những cái phần mà chúng ta chọc hút khí có thể bằng kim nhỏ, hoặc là đặt một cái catheter rất là nhỏ để hút khí ra như thế này. Et donc, vous voyez, on pose le drain sur le deuxième espace intercostal, l'immédioclaviculaire. On a toujours fait une échographie auparavant pour vérifier les vaisseaux et vérifier qu'il n'y a pas de poumon qui est à ce niveau-là. Et on le fait chez un patient semi-assis, c'est là où il y aura le plus d'air. Đó, thì ở đây chúng ta sẽ, các bạn thấy đây là chúng ta sẽ đặt cái ống dẫn lưu nhỏ này thường là ở khoang liên sườn số 2 và trên đường giữa đòn cái bên bị tràn khí. Đó, và ở cái tư thế là bệnh nhân ở tư thế nửa ngồi. Đó, và tất nhiên là dưới sự kiểm soát tốt của siêu âm màng phổi để loại trừ cái việc là chúng ta xâm phạm vào các cái mạch máu, cũng như là để khẳng định chắc chắn tình trạng tràn khí. Alors, le but de l'exsufflation, c'est pas de guérir complètement le pneumothorax. Il peut rester un peu d'air, mais l'idée, c'est d'avoir une diminution de l'air qui va activer la résorption et raccourcir le délai d'évolution. Donc, quand on a une amélioration, on enlève le drain et le patient rentre à domicile. Thường thì là cái chọc hút khí này nó sẽ giúp cải thiện triệu chứng của bệnh nhân, vì nó sẽ giúp cho cái lượng khí trong khoang màng phổi nó giảm đi và phần nhu mô phổi của bệnh nhân nó có thể nở ra. Alors, il y a plein de techniques d'exsufflation, on ne va pas les voir toutes en technique. La chose importante peut-être, c'est de rappeler que sur une grande étude, quand on compare exsufflation et drainage, eh bien, le succès immédiat est à peu près équivalent, le succès à une semaine est à peu près équivalent. Par contre, la durée de séjour hospitalière est bien moins importante dans le bras exsufflation par rapport au drainage thoracique, et il n'y a pas de différence sur les récidives. Thì có rất là nhiều cái phương pháp mà được nhắc đến để hút khí trong khoang màng phổi ra. Tuy nhiên thì người ta sẽ đặt ra các cái việc so sánh giữa các cái phương pháp này, ví dụ như là chọc hút khí cũng như là đặt dẫn lưu màng phổi, về việc là cái việc là thành công của cái việc chọc hút khí này là bao nhiêu, cũng như là cái số ngày nhập viện và cái khả năng tái phát. Alors, quand on pratique un drainage, c'est toujours avec un drain de petit calibre. On utilise du 12 French. On le fait soit en drainage axillaire, soit en drainage antérieur. Et la chose qui est très importante, c'est qu'on ne met jamais en aspiration initialement. On laisse toujours l'air s'écouler spontanément, et l'aspiration ne se fait que dans un second temps si le poumon n'est pas recollé. Thì khi mà dẫn lưu màng phổi thì luôn luôn chúng ta lựa chọn những cái ống dẫn lưu với cái kích thước nhỏ thôi. Thường là chúng tôi sử dụng là thường là 12S. Thường là chúng ta sẽ dẫn lưu theo đường nách giữa hoặc là nách trước. Và tôi nhắc lại là không bao giờ chúng ta hút ngay lập tức cả, mà phải để cho phổi nở ra một cách tự nhiên khi mà nối cái dẫn lưu này với hệ thống hút của mình. Et donc, si ça ne se recolle pas bien, il faut faire une aspiration douce à moins 5, moins 10 cm d'eau. C'est suffisant dans un premier temps. C'est la pression négative intrapleurale physiologique. On peut augmenter à moins 20 cm d'eau si vraiment le poumon ne se recolle pas. Et pour l'arrêt, eh bien, dès que le bullage s'arrête, on maintient le drain encore pendant 6 à 8 heures, puis on peut l'enlever. Et surtout, la chose importante, c'est qu'on ne fait jamais on ne clampe jamais le drain avant d'enlever. Ça ne sert à rien et ça peut être responsable de pneumothorax suffocant. Donc, il n'y a aucun intérêt à clamper le drain avant de l'enlever. Mình sẽ hút khi mà nếu còn khí khoảng âm 5 cho tới âm 10 cm nữa, và chúng ta sẽ cân nhắc là rút xông dẫn lưu màng phổi sau khi khí ngừng sụp.
và nếu hút thì phải để xông hút khoảng 6 đến 8 giờ, còn nếu không hút thì rút xông ngay sau khi ngừng sủi khí. Và tôi nhắc lại là chúng ta không nên là kẹp xông dẫn lưu trước khi rút xông, bởi vì người ta thấy là không có cái lợi ích, không có cái lợi ích khi mà chúng ta kẹp xông dẫn lưu trước khi rút. Đó. Alors, quand on parle de pneumothorax, on va bien sûr parler d'échographie. Il faut savoir que l'échographie thoracique est supérieure à la radiographie thoracique pour diagnostiquer les pneumothorax, et en particulier pour diagnostiquer les pneumothorax résiduels après exsufflation ou drainage. Et donc, il faut préférer un suivi à l'échographie plutôt qu'un suivi avec une radiographie thoracique. Thì khi mà nói về siêu màng phổi Et cette étude d'un service de réanimation française a parfaitement montré que l'écho après drainage est supérieur à la radio, vu que toutes les pneumothorax résiduels étaient détectés à la radio et que la moitié d'entre eux étaient ratés en radio. Tous étaient diagnostiqués à l'écho. Et surtout, il n'y avait pas de différence de résultats entre des internes après 2 heures de formation et des seniors expérimentés. Donc, c'était une technique très facile à apprendre. Thì có những cái nghiên cứu ở những trường hợp mà tràn khí màng phổi ở những cái bệnh nhân mà trong khu chăm sóc tích cực, thì người ta thấy rằng là trên siêu âm màng phổi nó sẽ nhạy hơn cũng như là tốt hơn so với X-quang màng phổi để đánh giá và theo dõi tràn khí màng phổi. Đó, thì những cái trường hợp này người ta vì là cái hiệu quả tốt như thế nên người ta thấy rằng là không có cái sự liên quan đến trình độ ở đây, bởi vì kết quả chỉ được đặt bởi nội trú chỉ sau 2 giờ đào tạo và nó đã tương đương với bác sĩ. Thế nên là cái siêu âm màng phổi nó là một trong những cái thăm dò rất là hữu ích, cũng như là tốt hơn để đánh giá tràn khí màng phổi so với X-quang. Alors, l'écho, lorsque l'on va drainer, vous savez que l'écho est une aide à la ponction de manière absolument fondamentale. Ça va permettre de vérifier la zone où il n'y a pas de poumon, pas de glissement. On vérifie l'absence de vascularisation dangereuse, en particulier quand on est en intérieur. On vérifie la position du diaphragme, en particulier quand on est axillaire, pour ne pas risquer d'avoir la moindre complication iatrogène. Thì siêu âm đối với tràn khí màng phổi thì siêu lồng ngực nó sẽ giúp đánh giá cái sự biến mất của nhu mô phổi, cũng như là sự biến mất của các cái mạch máu, cũng như là giúp xác định được những cái tư thế của cơ hoành, và nó sẽ rất tốt trong những trường hợp mà nó kiểm soát cái tai biến y khoa khi chúng ta làm thăm dò. Alors malheureusement, je ne vais pas avoir le temps, vu que l'heure est déjà dépassée, de vous faire le détail de la sémiologie échographique, mais vous pourrez retrouver ces éléments sur le site du GECO, où on a le GECO Vietnam. Je vous donnerai les adresses du site dans un second temps. C'est en accès libre. Et je voulais juste vous montrer sur la différence qu'il y a entre une échographie thoracique normale et une échographie thoracique de pneumothorax. Ici, on a l'aspect typique du signe du rivage avec le poumon qui bouge en dessous. Et ici, on a le signe typique du code barre, la répétition des lignes qui sont le signe du pneumothorax. Tôi không có nhiều thời gian để nói với các bạn về việc về siêu âm màng phổi. Tuy nhiên là các bạn hoàn toàn có thể tìm thấy các cái thông tin về phần siêu âm màng phổi trên trang của Hội Siêu âm Việt Pháp. Đó, thế thì ở đây tôi nhắc lại với các bạn một chút xíu về vai trò của siêu âm màng phổi trong việc đánh giá giữa phần nhu mô phổi bình thường và tràn khí màng phổi. Thì các bạn có thể thấy ở đây, tức là cái hình siêu âm bên tay trái đó, đấy là cái dấu hiệu bờ biển, và với cái hình nhu mô phổi nó chuyển động ở phía dưới, đây là phổi bình thường, và cái hình bên tay phải đây, đấy là những cái dấu hiệu mã vạch cốt ba đó, đấy là hình ảnh của tràn khí màng phổi. Alors, je suis désolé, on passe un petit peu vite sur ces choses-là, mais je vous dis, vous les retrouverez, puis vous l'aurez dans le cours que vous aurez par la suite pour mieux voir ces éléments. Alors, la troisième chose qui est importante, c'est que finalement, on a parlé du drainage, sur la prise en charge des pneumothorax. Vous voyez que quand on prend les patients, ceux qui ont des petits pneumothorax et on les observe, il y a jamais de
récidive. Alors, il n'y avait que 12 patients, mais ils vont tous bien. Et quand il est abondant ou que les gens sont essoufflés, on mettait un petit cathéter sur une valve de Heimlich. Et vous voyez que dans la grande majorité des cas, il y a un succès de cette prise en charge sans nécessité de réhospitalisation. Thì ở đây chúng ta thấy là đây là một cái nghiên cứu của một ekip ở Pháp, thì người ta đánh giá những trường hợp mà tràn khí màng phổi với số lượng ít, không có triệu chứng thì người ta theo dõi thôi, thì cái hiệu quả điều trị thành công ở đây là 100%. Thứ hai là những trường hợp mà bệnh nhân có tràn khí màng phổi tương đối và bệnh nhân hoặc là bệnh nhân có kèm theo các triệu chứng khó thở, thì cái việc mà đặt một cái catheter nhỏ và kết hợp với hệ thống van Heimlich thì nó đem lại cái hiệu quả thành công khoảng tầm 80%. Et donc, vous voyez sur les échecs, en fait, on est à peu près dans le même taux d'échec que la prise en charge, quelle que soit la technique de prise en charge. Il y a à peu près 10 à 20% des patients qui vont nécessiter une chirurgie précoce parce qu'il y a la persistance en particulier de la fuite aérienne. Ở đây thì có một cái tỷ lệ nhỏ cái việc thất bại với các điều trị mặc dù chúng ta áp dụng các cái biện pháp mà để hút khí trong khoang màng phổi, tức là khoảng tầm 20%. Thì cái thất bại này thì người ta thấy là vẫn còn khí trong khoang màng phổi dù là chúng ta đã áp dụng các phương pháp kia. Alors, en résumé, en fait, on a une efficacité de 83%, donc c'est très bon. Et la récidive à 1 an, elle est nettement moindre que ce qui existait dans le reste de la littérature. On disait 30 à 50%. Là, vous voyez, il y a moins de 20% des gens qui récidivent à 1 an dans les études modernes de surveillance des pneumothorax. Về cái phần hiệu quả thì người ta thấy là những cái tính hiệu quả trong việc điều trị tràn khí màng phổi thì nó khoảng trên 80%. Và thứ hai là cái tỷ lệ tái phát trong vòng 1 năm thì nó dưới 20%. Đó. Thường thì trong các cái nghiên cứu hiện đại gần đây thì người ta thấy là, tức là các nghiên cứu gần đây thì người ta thấy là cái tỷ lệ tái phát này nó khoảng dưới 20%. Alors, après l'évacuation, une fois qu'on a traité l'épisode aigu, qu'est-ce qu'il faut faire? Eh bien, on conseille, même si on ne sait pas du tout si c'est utile ou pas, c'est vraiment de la prudence, on conseille de ne pas prendre l'avion pendant un mois, on ne sait pas du tout si ça a le moindre intérêt. Thì người ta thấy là khi mà các cái giới hạn hoạt động ấy, thì người ta thấy là bệnh nhân không có nên sử dụng những cái dụng cụ mà để đi lặn biển gần như là suốt đời. Thứ hai là người ta không có khuyến cáo đi máy bay. Còn lại các cái hoạt động khác, ví dụ như là các hoạt động khác thì không quá hạn chế. Par contre, il y a une interdiction absolue et définitive à faire de la plongée sous-marine en bouteille. Là aussi, il n'y a pas de données prospectives qui nous disent que c'est plus dangereux, mais par contre, il y a un risque mortel si on fait un pneumothorax sous l'eau, et on a toujours considéré que ce n'était pas acceptable de prendre un risque mortel pour une activité de loisir. Đối với cái việc mà lặn biển kể cả có kèm theo bình dưỡng khí thì không có được khuyến cáo, bởi vì người ta thấy là nó làm tăng cái tỷ lệ tử vong, bởi vì nếu xuất hiện cái tràn khí màng phổi ở dưới nước, trường hợp này không, cái hoạt động này không có được khuyến cáo. Et pour tout le reste, aucune limitation. Les gens peuvent faire du sport, peuvent jouer un instrument avant, peuvent faire du parachutisme, peuvent faire ce qu'ils veulent. Je vous rappelle que ce n'est pas lié à l'effort, et donc il n'y a rien que l'on interdirait qui permettrait de diminuer le risque de récidive. La seule chose qui diminue le risque de récidive, c'est le sevrage total et définitif du tabac et du cannabis. Hoạt động còn lại ấy thì gần như là nó không có phải quá hạn chế, bởi vì tôi nhắc lại với các bạn đấy là tràn khí màng phổi không quá liên quan tới việc gắng sức, do đó là không cần phải quá hạn chế các cái hoạt động của bệnh nhân, và trừ một số yếu tố nguy cơ đã được khẳng định của tràn khí màng phổi, ví dụ như là hút thuốc hoặc là cannabis. Message vraiment important, n'oubliez pas, le pneumothorax spontané du sujet jeune, c'est une maladie bénigne qui ne doit pas altérer la qualité de vie du sujet jeune, il doit revivre normalement. Và cần phải nhớ ở đây đấy là tràn khí màng phổi là một bệnh lý lành tính và gần như nó không có làm hủy hoại cuộc sống của bệnh nhân, và thường là ở trên bệnh nhân trẻ tuổi. Vì nó không hủy hoại như vậy nên là gần như bệnh nhân hãy quay về cái cuộc sống bình thường. Alors, le problème finalement le plus important du pneumothorax, c'est le risque de récidive. Une fois que l'épisode est passé, en fait, on a vu, généralement auparavant, on parlait de 50% de récidive, ce qui était quand même assez inquiétant pour l'avenir des jeunes. Maintenant, sur les études modernes et sur les grandes études prospectives, on s'aperçoit qu'on est à moins de
on est aux alentours de 20% de récidive. Ça veut dire que 80% des gens qui ont fait un pneumothorax n'en entendront plus jamais parler de leur vie. Thường thì cái vấn đề mà cần được nói đến ở đây của tràn khí màng phổi đấy là cái tỷ lệ tái phát. Đối với các nghiên cứu cũ thì người ta thấy là nó khoảng 30-50%. Các nghiên cứu lớn gần đây thì tỷ lệ nó có thể thấp hơn, khoảng tầm 20%. Et donc, sur la récidive, finalement, le traitement, c'est chirurgical. Ça consiste en quoi? Ça consiste à faire une symphyse pleurale. C'est une technique où on gratte la plèvre, on crée une inflammation entre la plèvre pariétale et la plèvre viscérale, ce qui permet de créer des symphyses très fortes et d'éviter de la récidive. C'est quelque chose de très efficace, mais c'est une chirurgie. Thế thì nếu trường hợp tái phát thì người ta phải đặt ra cái việc điều trị có thể điều trị như cũ, hoặc là chúng ta phải đặt ra cái điều trị gây dính màng phổi bằng cách là gây ra một cái phản ứng dính lá thành và lá tạng màng phổi. Đó. Tức là chúng ta phải có một biện pháp điều trị mà làm cho cái quá trình dính giữa lá thành và lá tạng màng phổi xuất hiện. Un petit mot du pneumothorax secondaire. On avait tendance à dire oh là là, le poumon ne va pas s'expandre, alors il faut drainer avec un gros drain. Ça ne repose sur rien. Le traitement du pneumothorax, c'est de l'air, c'est fluide, c'est facile à évacuer et ça se traite avec un petit drain. Et les gros drains sont source de complications, il faut les éviter. Thế thì ở đây trong cái phần điều trị dẫn lưu màng phổi thì cần phải chú ý là cái phần tràn khí màng phổi nó là một cái bệnh lý rõ ràng, lành tính và có thể dễ dàng điều trị bằng cách hút khí với một cái ống dẫn lưu với kích thước nhỏ, và vì thế không cần phải sử dụng một cái ống dẫn lưu với kích thước lớn vì nó sẽ có rất nhiều nguy cơ nó gây đau nhiều hơn và nhiều cái biến chứng khác. Et on a une autre étude française de Bretagne qui montre que même dans un cas de pneumothorax secondaire, la prise en charge ambulatoire sur une valve anti-retour avec un drain de petit calibre est tout aussi efficace. Thì đây là một cái nghiên cứu của một cái nhóm nghiên cứu rất là lớn. Người ta thấy rằng là cái việc mà ngay kể cả việc tràn khí màng phổi thứ phát mà sử dụng một cái dẫn lưu màng phổi rất là lớn thì nó cũng không có đem lại một cái hiệu quả rõ rệt nào, cũng như là cơ sở khoa học nào. Donc en conclusion, il faut vraiment se rappeler, le pneumothorax spontané du sujet jeune, c'est une maladie bénigne, avant tout ne pas nuire. Đó, thì về kết luận thì tràn khí màng phổi nó là một bệnh lý lành tính và nó không có gây nguy hại, nó không có gây hại gì nhiều. Donc il faut simplifier la prise en charge, soit par exsufflation première, soit par une prise en charge ambulatoire. Mais attention, si on fait une prise en charge ambulatoire, il faut avoir une organisation qui suit, c'est-à-dire la capacité de revoir les gens régulièrement, encadrés par des gens qui ont un numéro de téléphone, qui ne sont pas seuls et qui sont proches de l'hôpital, qui peuvent revenir s'il y a un problème et qui sont suffisamment fiables pour revenir sur les consultations de suivi. Đó, thế về phần điều trị thì đơn giản, đầu tiên là chọc hút khí, thứ hai nữa là có thể cân nhắc để điều trị ngoại trú. Tuy nhiên đối với những trường hợp điều trị ngoại trú thì chúng ta phải chú ý đến những cái vấn đề tổ chức, ví dụ như là bệnh nhân phải đủ trẻ, bệnh nhân phải có điều kiện để quay lại tái khám với bác sĩ, hoặc bệnh nhân có số điện thoại liên hệ để một người mà có thể theo dõi cho bệnh nhân, hoặc bệnh nhân phải đáng tin cậy là tức là bệnh nhân có một cái thông tin đáng tin là bệnh nhân sẽ quay lại theo dõi với bác sĩ. Voilà ce que je voulais vous dire sur les pathologies pleurales ce matin. Je suis désolé, on a dépassé un petit peu à nouveau notre temps de parole habituel. Il y a eu quelques problèmes techniques. Vous aurez, comme d'habitude, toutes les topos que vous pourrez revoir sur le site. Puis si vous avez des questions, c'est un petit peu tard, mais il n'y a pas de problème, je suis à votre disposition. Merci Gilles, merci Sophie. Cảm ơn bác sĩ Hồng hôm nay đã dịch một cách rất là cùng với bác sĩ Quyên. Nếu không có hai bác sĩ thì có lẽ là sẽ không có được hay như vậy. Je vous propose qu'il nous reste encore une petite dizaine de minutes avant midi et qu'on les utilise pour répondre à des questions. Thì đề nghị đó là chúng ta bây giờ còn khoảng tầm 10 phút nữa, 10-12 phút nữa. Trước 5:30 chúng ta sẽ ngừng kết thúc lúc đó.
gia có đã thầy nhờ hoặc là Quyên hoặc là Hồng đọc những cái câu hỏi nào mà hai bạn nghĩ rằng là quan trọng và cần cho thầy cô trả lời ngay hôm nay. Vâng. Chị Quyên có câu hỏi nào mà cần thầy trao đổi luôn không? Trước tiên thì là những cái câu hỏi mà của cái bài bệnh lý viêm màng phổi nhiễm trùng thì em cũng đã dịch hết câu trả lời của thầy Jin ở trên cái group chat đấy rồi. Mọi người có thể xem được ạ. Thế còn sau đó thì còn có 2 câu liên quan đến viêm màng phổi nhiễm trùng nữa. Và còn lại thì 4 câu hỏi liên quan đến tràn dịch màng phổi do ung thư và tràn khí. Thì em xin đọc nốt 2 cái câu hỏi mà liên quan đến viêm màng phổi nhiễm trùng, cũng không có gì dài lắm đâu ạ. Vâng. La première question est-ce on peut utiliser le corticosteroïde dans l'epilepsie tuberculose? Ça c'est une grande question. En fait, on l'a fait pendant très longtemps et très clairement, il y a une étude qui a montré que ça ne servait strictement à rien, ça n'apportait rien. Et le message, par contre, qui peut-être est pas aussi évident pour les autres, mais c'est comme pour tout, c'est l'évacuation de la plèvre qui est pronostique. Évacuation précoce de la plèvre. Đây là một câu hỏi khá là lớn. Tuy nhiên thì trước đây cũng lâu rồi thì có nghiên cứu về sử dụng corticoid trong bệnh lý lao màng phổi, nhưng thực ra cũng không mang lại tức là không đem lại cái kết quả hiệu quả gì. Vấn đề là dẫn màng phổi càng sớm càng tốt. Câu thứ hai là đăng Plagueis NPM ở ông la critères pour retirer du drainage. Alors, c'est assez empirique. Dans les grandes études, l'idée c'est de faire le traitement actif et agressif pendant 3 jours et d'évaluer au bout de 3 jours. Normalement, on doit améliorer rapidement la situation. Si au bout de 3 jours, il y a la CRP qui continue à monter, la fièvre qui n'est pas contrôlée, des choses comme ça, il faut repasser au scanner, voir s'il y a d'autres poches, voir la complication et discuter précocement de la chirurgie. Trước đây thì đã có nghiên cứu về cái rửa màng phổi, thì trong nghiên cứu thì người ta sử dụng cái việc rửa màng phổi với nước muối sinh lý trong vòng 3 ngày. Sau đó thì chúng ta sẽ xem cái đáp ứng lâm sàng của bệnh nhân. Nếu mà bệnh nhân đỡ sốt, các cái xét nghiệm về bi lăng viêm giảm, hoặc là trên hình ảnh thì các cái túi kén màng phổi đã được giải quyết, thì chúng ta chỉ rửa màng phổi trong khoảng thời gian như vậy. Par contre, si ça marche et qu'on est dans l'évolution, il faut continuer le traitement local, tout ça, jusqu'à ce qu'il y ait une disparition des poches pleurales. On le voit très bien à l'écho, c'est corrigé, la CRP a chuté, elle est pas, on est en dessous de 100 de CRP, les poches pleurales ont disparu, et le débit du drain est de moins de, alors ça dépend des écoles, moins de 100 cc par jour, mais en pratique, quand ça a guéri, ça donne quasiment plus rien. Dans ces cas-là, on enlève, on continue à liquider. Tuy nhiên trong một số trường hợp, nếu mà cái tiến triển lâm sàng nó cũng không được tốt, thì chúng ta có thể tiếp tục cái việc rửa màng phổi đó với các cái biện pháp điều trị tại chỗ, như là rửa màng phổi và trên các cái thăm dò về chẩn đoán hình ảnh siêu âm, chúng ta có thể đánh giá được các cái kén màng phổi. Et puis hết rồi, chị Quyên dịch xong hết rồi đúng không ạ? Ok, thế thì để em dịch nốt mấy cái câu sau. Oui. C'est une question pour Dr. Gilles. Oui. Oui, c'est une question en concernant le pneumothorax sur le patient de tuberculose et qui ne peut pas retirer le drain pleural. Donc, c'est une question posée, c'est comment on va faire pour ce cas-là, comme on ne peut pas retirer le drain. Ouais. Alors, les hydropneumothorax tuberculeux, c'est souvent des choses un peu compliquées qui durent longtemps, mais l'expérience montre qu'avec un traitement antituberculeux efficace, finalement, ça va finir par guérir, mais parfois c'est très long. Je me rappelle d'un patient de 20 ans qui avait une rupture de caverne comme ça. On l'avait présenté 3-4 fois au chirurgien en disant « faut l'opérer, faut l'opérer ». Le chirurgien disait « non, calmez-vous, ça va finir par guérir ». Et c'est vrai qu'au bout de 3 mois, le traitement était efficace, tout a diminué et il a pu récupérer. Mais il faut éviter d'aller opérer à la phase aiguë des tuberculoses. Il faut vraiment se donner un temps de traitement antituberculeux suffisant. Et même sur une fistule comme ça, les gens restent avec le drain place pendant un petit moment, mais il faut qu'ils aient au moins 2-3 mois de traitement avant de se précipiter dessus. Thế thì đây là câu hỏi của bạn Hoàng Thị Tâm. Thì đối với những trường hợp mà tràn khí màng phổi trên lao phổi mà không thể rút dẫn lưu được ấy, thì Dr. Jin có trả lời là trong những trường hợp này thì mình phải tối ưu hóa cái điều trị chống lao cho bệnh nhân.
đó, bởi vì họ cũng có những trường hợp là bệnh nhân tràn khí màng phổi tái phát rất là nhiều lần trên những trường hợp mà bệnh nhân vỡ cái hang lao chẳng hạn, thì có những cái trường hợp mà người ta phải đặt ra cái chẩn đoán, phải đặt ra những cái điều trị can thiệp bằng phẫu thuật. Tuy nhiên rằng là họ nói rằng là những cái trường hợp mà can thiệp bằng phẫu thuật đấy phải rất là cân nhắc, và tối ưu nhất là mình phải điều trị chống lao cho bệnh nhân ít nhất là 2 tới 3 tháng và phải điều trị đủ đi đã, rồi hãng cân nhắc đến việc đấy. Và với những trường hợp mà nếu mà mình điều trị đủ cái phác đồ chống lao cho bệnh nhân thì các triệu chứng nó sẽ cải thiện. C'est deuxième question của Dr. Gina. Juste, c'est une question pour le cas de pneumothorax de Brit. Donc, c'est une question pour comment on va différer entre pneumothorax de Brit avec les pneumothorax des autres causes. Alors, la bride, en fait, c'est une zone d'adhérence. Souvent, il y a eu des infections auparavant, ou parfois des pneumothorax antérieurs qui sont passés parfois inaperçus. Et en fait, quand le pneumothorax se décolle, il va y avoir une attache qui est souvent vascularisée. Et le risque, c'est si cette attache se rompt, c'est là où ça peut donner des pneumothorax. Et en fait, le pneumothorax sur bride, ça se voit à la radio, c'est-à-dire qu'on a un pneumothorax qui est décollé à la base, comme je vous ai montré tout à l'heure. Et en fait, il y a une zone de poumon qui reste adhérente. Et là, dans ces cas-là, si ça va se rompre, donc là, il faut drainer. Thế thì đây là c'est la radio qui nous permet de faire le diagnostic. Ça, c'est... Đây là câu hỏi của bạn Trần Thị Hồng Giang. Thì Dr. Jin có trả lời là những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi do đứt dây chằng màng phổi thì thường là cái dây chằng màng phổi nó làm cái tổ chức mà nó được sinh ra do một cái quá trình viêm gì đó trong khoang màng phổi từ trước đó, và khi mà cái tràn khí màng phổi kèm theo với chảy máu màng phổi trong cái trường hợp này thì các bạn sẽ thấy có cái phần nhu mô phổi là nó bị cô lê, tức là nó bị dính vào cái thành ngực. Và cuối cùng lại thì Dr. Jin có nói là cái phần X quang, tức là phần chẩn đoán hình ảnh ấy, X quang ngực nó sẽ giúp mình phân biệt cái này. Oui, juste cette troisième question, c'est une question pour Dr. Souligne Malagne. Oui. Oui, c'est juste. Oui, c'est pour Sophie, je suis désolée. Juste, oui, parce que c'est une question de méthode de pleurodèse utiliser cathéter tunnelisé avec le tankage, le poudrage. C'est une question que c'est ce méthode. Est-ce que ce méthode l'utilise pour les patients cirrhose hépatite C avec l'épanchement pleural récidivine très vite ou non? Alors, quand on met le cathéter tunnelisé, on améliore les symptômes et l'épanchement, il récidive rarement. Hein, c'est dans 4 à 5% des cas. Mais on est obligé de laisser le drain longtemps. Il y en a qui ont mis du talc au travers du drain. On augmente le taux de pleurodèse à 40%, mais ce n'est pas une bonne technique pour créer une pleurodèse. Ce qu'il faut discuter avec le patient, c'est on peut vous recoller le poumon, on vous fait une thoracoscopie avec du talc, et l'efficacité, c'est entre 70 et 90%, ou on vous donne dans la cavité. Si on draine, si on talque à travers le drain, on est un peu plus efficace, mais pas trop. Le mieux, c'est de faire une thoracoscopie, le talc, et peut-être de mettre un drain tunnelisé qui sorte rapidement. Et ça nous permet de retirer le drain tunnelisé assez rapidement. Alors, je crois que la question était aussi sur les patients qui ont une cirrhose. Oui, c'est une cirrhose. Voilà. Et en fait, oui, sur la cirrhose, c'est moins efficace. On peut le faire, c'est moins efficace. Mais surtout, il faut savoir utiliser. Je ne sais pas quelle est ton expérience, Sophie, mais le taux d'infection est beaucoup plus important. Hein. Le taux de complication, il est de 12 à 16% d'infection de la cavité pleurale chez les patients cirrhotiques ou les transsudants en général d'ailleurs. Hein, sur les insuffisants cardiaques, c'est la même chose. Donc, ce n'est pas une très bonne indication. Surtout que si ça marche et qu'on arrive à coller la plaie, le liquide il va aller se mettre ailleurs si on n'a pas réglé le problème de la maladie sous-jacente. Si on n'a pas réglé le problème de la
cirrhose ou du problème cardiaque et qu'on arrive à coller la plèvre, le liquide il va aller se mettre au niveau du ventre ou sur l'autre plèvre ou autour du cœur. Donc, il faut toujours essayer de régler le problème initial. Ok. Thì đây là câu hỏi của bạn Lê Thị Dung. Thế thì Sophie có trả lời là những cái trường hợp này thì mình phải rất là cân nhắc, bởi vì thực chất thì cái việc mà đặt catheter dẫn lưu màng phổi, tức là catheter tunnelisé và bơm bột tan này ấy, thì nó cũng chỉ thành công trong khoảng 80% các trường hợp là thứ nhất. Thứ hai nữa là các phương pháp khác, ví dụ như là gây dính bơm bột tan qua nội soi màng phổi chẳng hạn, thì nó cũng khoảng 80-90% các trường hợp. Tuy nhiên thì nó không phải là tuyệt đối, và mình phải rất là cân nhắc cái này, cũng như là phải giải thích cho bệnh nhân là thứ nhất. Thứ hai đã là trên nền một bệnh nhân của mình là có xơ gan trai C chẳng hạn, thì cái việc mà nguyên nhân gây ra tràn dịch màng phổi đấy nó phụ thuộc vào cái bệnh lý nền của bệnh nhân, và cái việc mà mình gây dính màng phổi không phải lúc nào cũng có hiệu quả. Và khi mình gây dính màng phổi này thì cái dịch đấy nó có thể lại xuất hiện, ví dụ như là dịch ổ bụng hoặc là dịch ở tim chẳng hạn, thì những cái trường hợp này thì người ta khuyến cáo là nên điều trị tối ưu với bệnh nền của bệnh nhân thì hơn đó. Và hơn nữa là trên nền bệnh nhân có xơ gan trai C thì những cái trường hợp mà đặt ra các cái chỉ định xâm lấn này, mình phải cân nhắc tới các cái tai biến, tức là những cái nguy cơ ở trên những cái bệnh nhân xơ gan này đó. C'est l'autre question pour Sophie. C'est une question de la ponction pleurale sur le patient cancéreuse. On peut faire la ponction pleurale maximum combien de millilitres sur un jour? Alors là, c'est pareil, il y a des dogmes aussi. Ça veut dire qu'un patient qui n'a jamais été ponctionné, on a tendance à dire que la première ponction pleurale, alors il faut s'arrêter dès que le patient a des symptômes. S'il tousse ou s'il a mal, il faut s'arrêter. Et quand on arrive entre 1500 et 2 litres, il faut s'arrêter à la première ponction pour pas que le poumon se réexpande trop vite. Des fois, il va encore rester 1 litre ou 2 litres et on pourra le reponctionner le surlendemain. Mais il est dit qu'après les deuxièmes et les troisièmes ponctions, on peut évacuer le liquide au patient. Ce qui est important, c'est de ne pas mettre une aspiration forte, ça ne sert à rien. Et surtout, de s'arrêter quand le patient a des symptômes. S'il a mal ou s'il se met à tousser. D'accord. Thì đây là câu hỏi của bạn Phạm Bích Thảo. Thì đối với cái việc mà chọc dịch màng phổi trên những bệnh nhân ung thư ấy, đối với lần đầu tiên thì cái việc đầu tiên mình phải cân nhắc ở đây đấy là bệnh nhân có triệu chứng gì không đó. Thì nếu mà bệnh nhân có triệu chứng lâm sàng cần phải chọc tháo dịch màng phổi thì mình có thể cân nhắc đối với lần đầu tiên đấy là mình có thể chọc tháo khoảng tối đa khoảng tầm 1,5 lít cho tới 2 lít. Đấy là đối với lần đầu tiên và tùy thuộc vào triệu chứng của bệnh nhân. Thứ hai là trong những cái lần sau khi mà mình chọc tháo dịch màng phổi thì mình có thể cân nhắc, ví dụ như lần thứ 2, lần thứ 3 chẳng hạn, thì mình có thể tháo dịch màng phổi tương ứng với cái lượng dịch mà bệnh nhân có thể có là thứ nhất. Thứ hai nữa là đối với những cái lần sau chọc tháo dịch này thì cái phản ứng của bệnh nhân, ví dụ như là bệnh nhân đau này, bệnh nhân mệt hoặc bệnh nhân ho chẳng hạn, thì mình nên dừng lại. C'est une deuxième question pour Sophie. Oui. Donc c'est oh là là, c'est quoi là? Attendez. Il demande, par exemple, au terrain on ne peut pas, comme on n'a pas la condition de pleurodèse avec le poudre de tane, on peut utiliser le bétadine, c'est pour faire le pleurodèse. Est-ce qu'on a la contre-indication avec la pleurodèse de bétadine ou non? Alors, je crois que ça s'est fait à Lyon. Il y a des synthèses qui ont été faites à Lyon avec la bétadine. Oui. Ça fait absolument pas partie de ce qu'on fait et des recommandations. Il y a quand même des complications parce qu'il y a quand même des problèmes de vue, des cécités qui ont été décrites avec les pleurodèses à l'iode. Et donc, si vraiment on a je pense qu'il y a d'autres possibilités. Il y a la bléomycine, il y a d'autres traitements, comme vous l'avez vu dans la Cochrane, là, de ce que je vous ai mis dans la Cochrane, il y a tous les médicaments qui peuvent être utilisés, qui ont été utilisés dans les études. Toi, Gilles, tu as l'expérience. Moi, l'iode, c'est vrai que pour nous, c'était une contre-indication en Europe. Non, parce que tous les autres agents insuffisants,
ils ont été analysés, recherchés et autres, et on sait actuellement que le plus efficace, c'est le talc. Donc, je crois vraiment que quand on veut prendre en charge correctement les gens, il faut essayer d'avoir ce type de talc. Alors, moi, je sais qu'à plusieurs reprises, je suis venu avec des flacons de talc. C'est des choses qui sont quand même possibles à commander, qui sont franchement pas chères. Voilà. Après, l'iode, ça peut en effet passer un petit peu dans le sang. Ça donne des symphyses qui sont pas très efficaces. Ça donne des causes multiples. Donc, je pense qu'il faut vraiment essayer d'avoir du talc, quoi. C'est pas cher, quoi. Thế thì đây cũng là câu hỏi của par exemple, bạn. la bléomycine coûte beaucoup plus cher que le talc. Beaucoup plus cher. Ouais. Thì đây là câu hỏi của bạn Phạm Bích Thảo. Tiếp theo là cái câu hỏi lúc nãy thì bạn có hỏi là những cái nơi mà không có điều kiện gây dính bằng bột tan thì có thể gây dính bằng betadine không? Và chống chỉ định không thì họ có nói là có nhiều nghiên cứu ở châu Âu thì nó cũng nghiên cứu về cái việc gây dính bằng betadine rồi và không có chống chỉ định. Tuy nhiên thì trong rất nhiều các nghiên cứu này thì cái việc gây dính bằng bột tan nó cho thấy hiệu quả tốt nhất. Đó, hơn nữa là bột tan nó không quá đắt và không quá khó tìm. Đó, thế thì trong những trường hợp đấy thì cả hai Dr. Jean và Sophie thì đều nói rằng là mình nên cố gắng tìm kiếm và gây dính bằng bột tan chứ không nên sử dụng betadine, bởi vì cái hiệu quả nó thấp hơn so với bột tan là thứ nhất. Thứ hai đã là nó có thể gây ra những cái viêm màng phổi ở vách hóa khác nữa, cũng như là nó có những cái biến chứng khác nữa. Đó, thế thì trong những cái trường hợp đấy thì mình nên cố gắng sử dụng bằng bột tan. Đó. C'est une autre question pour Dr. Jean. C'est il demande est-ce qu'on a l'indication de pleurodèse en cas de pneumothorax ou non? L'indication, avant, on le proposait peut-être plus largement parce qu'on considérait qu'il y avait des récidives qui sont fréquentes. Maintenant, franchement, avec des taux de récidive qui sont aux alentours de 20%, voire moins de 20%, ça veut dire que si on propose une pleurodèse atonode, on opère 80% des gens pour rien, avec les complications qui vont avec, pour une maladie bénigne. Donc, l'indication de la pleurodèse, c'est soit un échec du drainage sur un premier épisode de pneumothorax, 10% à peu près des patients qui vont avoir un traitement initial vont récidiver précocement, vont avoir une fuite aérienne qui persiste. Et donc là, il ne faut pas traîner. Si le problème n'est pas réglé en 2-3 jours, il faut proposer en chirurgie. Et puis, bien sûr, sur la récidive. Alors avant, on disait troisième récidive, la deuxième, on fait ce qu'on veut. Maintenant, c'est de la vidéochirurgie, c'est simple, c'est une hospitalisation courte. Dès qu'il y a une récidive, il faut proposer une symphyse. Thế thì mình có bổ sung một chút xíu trong câu hỏi của bác sĩ Phạm Bích Thảo lúc nãy, tức là người ta có đề nghị là trong những trường hợp mà mọi người không có bột tan, mọi người có thể sử dụng bleomycin chẳng hạn, hoặc là một số cái khác mà nó đem lại hiệu quả và ít nguy cơ hơn betadine nhưng mà gây dính bằng bleomycin thì nó rất là đắt. Đó. Thế thì cái câu hỏi liên quan tới việc chỉ định gây dính trong tràn khí màng phổi thì của bạn Đinh Hoàng thì Dr. Jean có trả lời là những trường hợp mà chỉ định gây dính trong tràn khí màng phổi thì có, tuy nhiên rằng là cái tỷ lệ tràn khí màng phổi tái phát ở đây trong các nghiên cứu mà Dr. Jean trình bày thì nó rơi vào khoảng 20% và cái phần thành công nó khoảng 80% của điều trị. Đó. Thế thì trong những cái trường hợp mà cái tỷ lệ tái phát khoảng 20% đấy thì mình hãy đi tìm các cái nguyên nhân khác, ví dụ như là nó có những cái nguyên nhân gì làm cho cái tràn khí đấy nó bị dai dẳng như thế không, là thứ nhất. Thứ hai đã là hiện tại thì với các kỹ thuật hiện đại thì nó có cái phần mà nội soi màng phổi có video đi cùng đó, thì người ta có thể tìm kiếm các cái nguyên nhân tràn khí màng phổi khác hoặc là cân nhắc cái việc phẫu thuật sớm khi mà cái việc tràn khí tái phát này nó xuất hiện. Đó, thế thì trong những cái trường hợp mà tràn khí màng phổi tái phát mà không có tìm thấy cái nguyên nhân nào khác thì đúng là mình có thể cân nhắc cái việc gây dính. Đó. Thế thì nhưng mà trước khi gây dính thì mọi người hãy tìm các cái nguyên nhân khác nữa đã. Oui, c'est une autre question en concernant le pneumothorax của Dr. Jean. Il demande est-ce qu'on utilise de l'oxygénothérapie avec le Rendespi dans le traitement de pneumothorax ou non? Alors, sur des problèmes de pression partielle de gaz, il est clair que de l'oxygène pur va accélérer la guérison du pneumothorax. Quand on veut accélérer la guérison du pneumothorax,
c'est-à-dire que ça accélère de 5 à 10%, c'est-à-dire qu'au lieu de guérir en 15 jours, ça va guérir en 12 jours. Or, vous n'allez pas laisser quelqu'un sous oxygène à haut débit pendant 12 jours de cette manière. Donc finalement, ce n'est pas du tout utilisé parce que les conditions d'utilisation sont beaucoup plus compliquées. Il faudrait garder le patient à l'hôpital pendant 12 jours sous oxygène pur. Ça n'a aucun intérêt pour une maladie bénigne. Ça va se résorber de toute façon. Donc ça active un petit peu, mais finalement, l'application n'a aucun intérêt. Donc ça ne sert à rien. D'accord. D'accord. Thì đây là câu hỏi của bạn Trần Thị Hồng Giang. Bạn có hỏi là liệu có thể thở oxy liều cao có ý nghĩa gì trong điều trị tràn khí màng phổi hay không? Thì ngay cái câu hỏi này thì Dr. Jin có trả lời là cái tràn khí màng phổi việc thở oxy liều cao nó không phải là biện pháp để chữa khỏi tràn khí màng phổi. Đó là thứ nhất. Thứ hai đã là nó có khá một số vấn đề với cái việc là mình thở oxy liều cao. Là thứ hai. Thứ ba nữa là cái việc thở oxy liều cao này để có thể điều trị cái tràn khí màng phổi này thì nó cần thời gian khoảng tầm tức là nó cần thời gian dài mà bệnh nhân ở trong bệnh viện để theo dõi là khoảng 12 cho tới 20 ngày. Và đối với một cái bệnh lý lành tính như tràn khí màng phổi mà để giữ bệnh nhân ở trong viện những 12 hoặc 20 ngày để thở oxy để điều trị thì không hợp lý. Đó. Còn một câu hỏi của bác sĩ Thùy Linh, rồi sau đó có câu hỏi tiếng Pháp của bác sĩ Bích. Thì bác sĩ Jin, giáo sư Jin, thầy Jin đã trả lời cho bác sĩ Bích rồi. D'accord. D'accord. C'est une autre question pour Sophie. C'est pour le méthode de poser le cathéter tunnelisé. Est-ce qu'on va ouvrir ce cathéter continuer ou on va ouvrir ce cathéter juste une fois par jour? Allô, Sophie? Oui. Oui. Je suis désolée, oui, parce que c'est une question. Alors, je n'ai entendu que le début de la question, pardon. Je vais peut-être répondre. En fait, le drain tunnelisé, on le laisse sous un pansement et n'est évacué que de manière transitoire, c'est-à-dire qu'on l'enlève en fonction de ce qu'on veut dans la technique que Sophie propose qui est thoracoscopie, drain tunnelisé, talcage et drain tunnelisé. On va le faire tous les jours. Après, sur les poumons trapés ou les choses comme ça, on a deux possibilités, soit de le faire de manière séquentielle tous les 2-3 jours ou le faire au moment des symptômes. Mais le reste du temps, il est sous un pansement, sous la peau. Et donc, il n'est pas gênant pour les patients. Merci beaucoup, Gilles. Est-ce que Sophie, tu veux compléter? Alors, je pense que… Ça a été très haché, donc je n'ai pas tout entendu. J'essaie de répondre pour toi, mais je pense que j'ai eu la même réponse que toi. Ok, Sophie. Oui. Sophie, je vais répéter la question. Chắc được rồi, chắc được rồi bác sĩ Hồng ạ. Bây giờ thì thời gian nó cũng đã qua. Chúng ta cùng cảm ơn cả thầy Gilles lẫn cô Sophie và dĩ nhiên bác sĩ ngày hôm nay đã giúp cho cái buổi học tuy nó hơi dài nhưng mà nó rất là cần thiết. Tuần tới thì thầy sẽ để cho các đồng nghiệp người Pháp nghỉ một tí, thì thầy sẽ quay trở lại với một cái bài giảng bằng tiếng Việt về những cơ chế phân của các thuốc kháng viêm, nhất là nói về corticoid. Thì thầy xin đề nghị là nếu mà có các học viên nào đặc biệt thì cứ gửi đến cho